Hàng trăm triệu năm trước, trái đất là một nơi hoang vu, các đại dương đầy ắp sự sống còn lục địa thì trơ trụi. Nhưng rồi, một cuộc cách mạng vĩ đại đã diễn ra, thực vật bắt đầu dời bỏ môi trường nước để chinh phục đất liền. Đây là hành trình phi thường của những sinh vật nhỏ bé, dám đối mặt với vô vàn thử thách để thích nghi với thế giới mới. Từ tạo đơn giản, chúng tiến hóa để đứng vững trên mặt đất, hút nước từ lòng đất sâu và tự bảo vệ trước môi trường khắc nghiệt. Cuộc chinh phục này đã thay đổi hoàn toàn bộ mặt các lục địa, đặt nền móng cho sự phát triển của động vật, kể cả tổ tiên loài người. Những bước tiến hóa như phát triển rễ, thân, lá là câu trả lời thông minh cho từng thách thức mới. Câu chuyện tiến hóa của thực vật là minh chứng cho sức sống mãnh liệt và khả năng thích nghi kỳ diệu của tự nhiên. Hành trình này kéo dài hàng triệu năm, với những bước nhảy vọt đáng kinh ngạc. Hãy cùng khám phá lý do, khó khăn và những thay đổi tiến hóa đã giúp thực vật thành công chinh phục đất liền. Đây là bản anh hùng ca của thế giới thực vật, một câu chuyện khoa học đầy cảm hứng. Dưới nước, ánh sáng mặt trời bị hấp thu mạnh khiến các loài tảo phải cạnh tranh nhau rất nhiều để sống gần mặt nước. Sự cạnh tranh này đã thôi thúc một số loài thực vật tìm đến một nơi mới, nơi có nhiều ánh sáng hơn. Trên cạn, ánh sáng mặt trời gần như không bị gì cản trở, tạo ra một cơ hội tuyệt vời để thực vật làm ra thức ăn. Không khí trên cạn cũng có nhiều khí carbonic hơn, đây là chất rất cần thiết cho việc thực vật làm ra thức ăn. Lục địa lúc đó gần như không có sự sống, chưa có động vật ăn cỏ hay nằm gây bệnh, giúp những cây đầu tiên phát triển thoải mái. Ít kẻ thù, ít bệnh tật, một lợi thế rất lớn so với môi trường dưới nước. Việc vừa phải cạnh tranh gay gắt dưới nước, lại vừa nhìn thấy cơ hội lớn trên cạn đã tạo ra động lực mạnh mẽ cho cuộc di cư lịch sử này. Những cây đầu tiên lên bờ đã tận dụng nguồn sáng và khí CO2 dồi dào, phát triển rất nhanh. Môi trường đất liền rộng lớn, ít đối thủ, đã mở ra một không gian phát triển bao la. Chính những điều này đã biến lục địa cằn cỗi thành những thảm thực vật xanh tươi. Đó là khởi đầu cho một chương mới trong câu chuyện tiến hóa. Môi trường cần mở ra vô vàn cơ hội cho sự sống phát triển, nhưng đồng thời cũng đặt ra những thử thách khắc nghiệt chưa từng có. Khi thực vật bắt đầu rời khỏi môi trường nước để chinh phục đất liền, chúng phải đối mặt với một thế giới hoàn toàn mới, nơi mà sự sống không còn được bảo vệ bởi lớp nước bao bọc. Trên đất liền, sự thiếu nước trở thành mối đe dọa thường trực, đất khô cằn, nặng gặt và gió mạnh khiến nước bọc hơi nhanh chóng, làm cho thực vật dễ dàng bị mất nước và héo úa. Để sinh tồn, thực vật phải phát triển những chiến lược đặc biệt như lá có lớp lông hoặc sáp để giảm thoát hơi nước, hoặc tích trữ nước trong thân và lá mỏng. Một số loài còn thu nhỏ diện tích lá để hạn chế mật nước, trong khi những loài khác phát triển bộ rễ sâu hoặc lan rộng để tìm kiếm nguồn nước ngầm quý giá. Ngoài ra, ánh sáng mặt trời trên cạn mạnh hơn rất nhiều so với dưới nước. Đặc biệt, tia cực tím có thể phá hủy tế bào thực vật, gây tổn thương nghiêm trọng cho các mô non và lá non. Nếu như tảo dưới nước được bảo vệ khỏi tia cực tím nhỏ lớp nước, thì thực vật trên cần phải tiến hóa các sắc tố đặc biệt như anthocyanin, carotenoid để hấp thu và phản xạ tia UV, bảo vệ tế bào khỏi bị tổn thương. Không chỉ vậy, nhiệt độ trên cần thay đổi liên tục giữa ngày và đêm, từ cái nóng gay gắt ban ngày đến cái lạnh buốt về đêm. Thực vật phải thích nghi với sự biến động này bằng cách phát triển các cơ chế bảo vệ tế bào, điều chỉnh quá trình trao đổi chất để không bị sốc nhiệt. Một thách thức khác là trọng lực, không còn lực đẩy của nước nâng đỡ, thực vật buộc phải phát triển cấu trúc vững chắc để có thể đứng thẳng, vươn lên cao đón ánh sáng mặt trời. Để làm được điều đó, chúng tiến hóa thân cây dày, cưng, cùng các mô nâng đỡ chuyên biệt như gỗ và vợ, giúp cây không chỉ đứng vững mà còn phát triển chiều cao vượt trội. Bộ rễ cũng trở nên đa dạng hơn, không chỉ giúp cây bám chắc vào đất, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc hút nước và chất dinh dưỡng từ môi trường khô hạn. Để tồn tại, thực vật phải đồng thời giải quyết nhiều vấn đề, giữ nước, chống nắng chịu nhiệt và chống lại trọng lực. Mỗi loài lại có những cách thích nghi riêng biệt, tạo nên sự đa dạng phong phú của thế giới thực vật trên cạn. Chính những thách thức này đã trở thành động lực thúc đẩy quá trình tiến hóa, giúp thực vật phát triển vô số hình thái, cấu trúc và chiến lược sinh tồn khác nhau. Nhờ sự sáng tạo không ngừng của tự nhiên, thực vật đã không chỉ tồn tại mà còn phát triển mạnh mẽ, phủ xanh khắp các vùng đất khô cằn, từ đồng cỏ, sa mạc đến rừng rậm. Cuộc chiến không ngừng nghỉ với khô hạn và nặng gặt đã tạo nên những bước tiến hóa vĩ đại, giúp thực vật trở thành những nhà vô địch của sự thích nghi. Đó chính là khởi đầu cho sự bùng nổ đa dạng sinh học trên cạn, mở ra một chương mới cho sự sống trên trái đất. Để giải quyết bài toán thiếu nước và đứng vững, thực vật tiến hóa ra rễ. Ban đầu là rễ già ở rêu, chỉ giúp bám vào đất đá, chưa hút nước hiệu quả. Sự xuất hiện của rễ thật là bước đột phá. Rễ đâm sâu tìm nước, khoáng chất và giữ cây vững chắc. Rễ giống như móng nhà, giúp cây phát triển cao lớn, cạnh tranh ánh sáng tốt hơn. Sự cộng sinh giữa rễ và nam đất tăng khả năng hấp thu dinh dưỡng.
Song song, thân cây cũng tiến hóa để nâng đỡ và vận chuyển. Thân chứa mô cung chắc, đặc biệt là gỗ với lignin cho phép cây vươn cao. Thân còn là hệ thống vận chuyển hai chiều, mạch gỗ đưa nước từ rễ lên lá, mạch ray chuyển đường từ lá đi nuôi cây. Hệ thống vận chuyển này là chìa khóa cho sự phát triển kích thước lớn. Nhờ rễ và thân, thực vật có thể chinh phục nhiều môi trường sống khác nhau. Đây là bước tiến hóa then chốt trong cuộc chinh phục đất liền. Sau rễ và thân, lá là bước tiến hóa tiếp theo, giúp thực vật tối ưu hóa việc thu nhận năng lượng mặt trời. Lá là nhà máy năng lượng, với bề mặt rộng, chứa diệp lực hấp thu ánh sáng, chuyển CO2 và nước thành đường và oxy. Tuy nhiên, bề mặt rộng cũng khiến cây dễ mất nước quả thoát hơi. Để khắc phục, lá tiến hóa lớp cutin không thấm nước và khí không có thể đóng mở linh hoạt. Khí không giúp cây lấy CO2 cho quang hợp, đồng thời đóng lại khi trời khô để giữ nước. Hệ thống mạch dần hoàn thiện mạch gỗ vận chuyển nước từ rễ lên lá, mạch ray chuyển sản phẩm quang hợp đi nuôi cây. Mạch gỗ còn giúp thân và cành cung cáp hơn. Sự kết hợp giữa lá, cutin, khí khống và mạch dần tạo nên cỗ máy sinh học hoàn hảo. Nhờ đó, thực vật có thể vươn cao, tạo tán lá rộng, cạnh tranh ánh sáng và duy trì cân bằng nước. Sự tiến hóa này mở ra kỷ nguyên của những khu rừng rậm rạp trên lục địa. Lá và hệ thống mạch dần là chìa khóa cho sự phát triển mạnh mẽ của thực vật trên cạn. Đó là nền tảng cho sự đa dạng sinh học ngày nay. Rêu là nhóm cây đầu tiên sống trên cạn, nhưng cấu tạo của chúng còn đơn giản lắm, chưa có rễ, thân, lá rõ ràng đâu. Chúng cần môi trường ẩm ướt để sống và sinh sản, nên chỉ mọc thành thầm thấp ở những nơi ấm thôi. Rêu cần nước để tinh trùng bơi đến gấp trung, vì thế chúng chỉ sống được ở những vùng ẩm ướt. Dù còn nhiều hạn chế, rêu đã giúp tạo ra lớp đất đầu tiên trên những tảng đá trơ trụi. Dương si là một bước tiến lớn hơn, chúng đã có hệ thống mạch dần, rễ, thân, lá hoàn chỉnh rồi. Nhờ vậy, dương si có thể lớn hơn nhiều, tạo thành những khu rừng cổ đại rộng lớn. Tuy nhiên, dương si vẫn cần nước để sinh sản, nên chúng vẫn chủ yếu sống ở những nơi ẩm ướt. Dương si sinh sản bằng bào tử, và quá trình thu tỉnh của chúng vẫn cần có nước. Dù vậy, dương si đã đánh dấu sự thành công của thực vật có mạch trong việc chinh phục đất liền. Những khu rừng dương si cổ đại đã giúp thay đổi khí hậu và tạo ra các mồ than đá khổng lồ. Rêu và dương si là những mặt xích rất quan trọng trong hành trình tiến hóa của cây cối. Chúng đã mở đường cho sự xuất hiện của những loài thực vật phát triển hơn sau này. Việc phải phụ thuộc vào nước khi sinh sản thực sự là một trở ngại lớn cho các loài thực vật sống trên cạn. Nhưng rồi một cuộc cách mạng đã xảy ra với sự xuất hiện của hạt. Cấu trúc này đã giúp thực vật không còn phải dựa vào nước để thu tỉnh nữa. Cây hạt trần là nhóm thực vật đầu tiên phát triển hạt, ví dụ như cây thông, cây tùng, cây bách mà chúng ta vẫn thấy ngày nay đó. Hạt có một phôi nhỏ, một kho dự trữ dinh dưỡng và một lớp vỏ cũng bên ngoài bảo vệ, giúp cây con có thể chờ đợi đến khi điều kiện thuận lợi mới nảy mầm. Phần hoa cũng là một sự cải tiến rất quan trọng. Thay vì phải bơi trong nước, phần hoa được gió mang đi khắp nơi, giúp việc thu phần không cần đến nước. Nhờ có hạt và phần hoa, cây hạt trần có thể sinh sản được ngay cả ở những vùng đất khô cằn. Chúng nhanh chóng chiếm lĩnh các lục địa, tạo nên những khu rừng rộng lớn từ thời khủng long. Cây hạt trần chính là bằng chứng sống cho một cuộc cách mạng sinh học vĩ đại, mở đường cho sự sống lan rộng khắp mọi nơi trên cạn. Những loài cây như thông, tùng, bách vẫn còn tồn tại mạnh mẽ cho đến tận ngày nay. Sự xuất hiện của hạt là một bước ngoặt lớn, giúp thực vật chinh phục gần như toàn bộ đất liền. Đó chính là nền tảng cho sự đa dạng của thế giới thực vật mà chúng ta đang thấy ngày nay. Sau khi thực vật phát triển hạt, một bước tiến hóa vượt bậc tiếp theo đã xuất hiện, đó là sự ra đời của hoa, một cấu trúc sinh sản tinh vi và hiệu quả vượt trội. Hoa không chỉ đơn thuần là bộ phận sinh sản, mà còn là biểu tượng của sự sáng tạo và thích nghi của tự nhiên, giúp thực vật mở rộng phạm vi phát triển và đa dạng hóa loài. Cây hạt kín, hay còn gọi là thực vật có hoa, sở hữu một đặc điểm nổi bật, hạt của chúng được bảo vệ an toàn bên trong quả. Quả này phát triển từ bầu nhụy sau quá trình thu tỉnh, tạo thành một lớp vỏ bảo vệ hoàn hảo cho thế hệ tiếp theo. Nhờ đó, hạt tránh được tác động xấu từ môi trường và có cơ hội nảy mầm tốt hơn. Hoa thường có màu sắc rực rỡ, hương thơm quyến rũ và mật ngọt hấp dẫn. Những đặc điểm này không chỉ làm đẹp cho thiên nhiên, mà còn đóng vai trò quan trọng trong việc thu hút các loài động vật như côn trùng, chim, dơi. Chúng trở thành những người vận chuyển phần hoa đắc lực, giúp cây thực hiện quá trình thu phần chéo hiệu quả. Thay vì chỉ phụ thuộc vào gió như các loài thực vật cổ xưa, cây hạt kín đã thuê động vật làm người đưa phần. Cách này không chỉ tăng hiệu quả thu phần mà còn thúc đẩy sự đa dạng di truyền, giúp cây thích nghi tốt hơn với môi trường thay đổi. Quả không chỉ bảo vệ hạt mà còn là phương tiện phát tán tuyệt vời. Động vật ăn quả sẽ mang hạt đi xa, giúp cây mở rộng phạm vi sinh sống. Ngoài ra, nhiều loại quả có gai, móc hoặc cánh cho phép hạt bám vào lông thú hoặc bay theo gió, tăng khả năng phát tán đến những vùng đất mới. Sự đa dạng về hình dạng, màu sắc và cấu trúc của quả là minh chứng cho khả năng sáng tạo vô tận của tự nhiên. Mọi loại quả đều có chiến lược riêng để lan truyền sự sống, từ quả mong ngọt ngào đến quả khô có cánh bay xa.
Nhờ những ưu thế vượt trội về sinh sản và phát tán, cây hạt kín đã nhanh chóng chiếm lĩnh hầu hết các môi trường sống trên trái đất, từ rừng rậm, đồng cỏ, sa mạc cho đến vùng núi cao. Ngày nay, cây hạt kín là nhóm thực vật đông đảo và quan trọng nhất. Chúng bao gồm cây lương thực như lúa, ngô, lúa mì, cây ăn quả, rau củ, hoa cảnh và cả cây công nghiệp như bồng, cà phê, cao su. Cuộc sống của con người gắn liền với sự phát triển của nhóm thực vật này. Từ những loài cỏ nhỏ bé dưới chân đến những cây gỗ khổng lồ vươn cao chầm chồi, cây hạt kín thể hiện sự đa dạng và thích nghi tuyệt vời. Chúng là đỉnh cao tiến hóa của thế giới thực vật, đại diện cho sức sống mãnh liệt và khả năng chinh phục mọi thử thách. Sự kết hợp giữa vẻ đẹp rực rỡ của hoa và hiệu quả sinh học của quả đã giúp cây hạt kín thống trị thế giới thực vật, tạo nên những cảnh quan tuyệt mỹ và nguồn sống dồi dào cho muôn loài. Hoa và quả chính là chìa khóa cho sự thành công vượt trội của cây hạt kín, mở ra kỷ nguyên mới cho sự phát triển của thực vật trên trái đất. Sự xuất hiện của hoa và cây hạt kín là minh chứng cho sự sáng tạo không ngừng của tự nhiên, góp phần làm phong phú và bền vững cho sự sống trên hành tinh xanh của chúng ta. Cuộc di cư của thực vật lên cạn đã thay đổi hoàn toàn bộ mặt hành tinh. Khi những sinh vật đầu tiên rời khỏi đại dương, chúng đã mở ra một kỷ nguyên mới cho sự sống trên trái đất. Sự xuất hiện của thực vật trên cạn không chỉ là một bước tiến hóa, mà còn là một cuộc cách mạng sinh thái, tạo ra môi trường sống hoàn toàn mới cho vô số loài sinh vật khác. Thực vật phụ xanh lục địa, biển hoang mạc đá thành hệ sinh thái chủ phú, những vùng đất khô cằn, từng chỉ có đá và bụi, dần dần được bao phủ bởi thảm thực vật xanh tươi. Nhờ vào khả năng thích nghi và phát triển, thực vật đã tạo ra những khu rừng rậm rạp, đồng cỏ bát ngát và các vùng đất ngập nước đa dạng. Rễ cây phá vỡ đất đá, tạo lớp đất màu mỡ, nền tảng cho sự sống đa dạng hơn. Hệ rễ không chỉ giúp cây đứng vững, mà còn góp phần hình thành đạt, giữ nước và ngăn xói mòn. Nhờ đó, các loài thực vật khác và cả động vật có thể phát triển mạnh mẽ trên nền đất mới này. Quang hợp của thực vật hấp thu CO2, thải ra oxy, làm giảm nhiệt độ toàn cầu và tăng nồng độ oxy lên mức cần thiết cho động vật lớn. Quá trình này không chỉ giúp cân bằng khí hậu mà còn tạo ra bầu không khí trong lành, thúc đẩy sự tiến hóa của các loài động vật có kích thước lớn hơn, phức tạp hơn. Nếu không có thực vật trên cạn, bầu khí quyển và sự sống động vật phức tạp đã không thể tồn tại. Thực vật là những kiến trúc sư vĩ đại của hệ sinh thái, tạo ra môi trường sống cho hàng triệu loài sinh vật khác nhau, từ vi sinh vật đến động vật có vú lớn. Thực vật là mật xích đầu tiên trong chuỗi thức ăn, tạo năng lượng hữu cơ cho động vật ăn cỏ và các bậc tiêu thụ cao hơn. Nhờ thực vật, năng lượng mặt trời được chuyển hóa thành thức ăn, nuôi sống toàn bộ hệ sinh thái trên cạn, từ côn trùng nhỏ bé đến những loài thú săn mới lớn. Rừng, đồng cỏ cung cấp thức ăn, nơi ở, nơi trú ẩn cho vô số loài động vật. Mỗi loài thực vật lại tạo ra một môi trường sống riêng biệt, góp phần vào sự đa dạng sinh học và cân bằng tự nhiên. Đối với con người, thực vật cung cấp lương thực, gỗ, sỏi, thuốc điều hòa khí hậu và bảo vệ đất. Chúng là nguồn tài nguyên không thể thay thế, đóng vai trò quan trọng trong mỗi nền văn minh, từ quá khứ đến hiện tại. Nhìn lại hành trình tiến hóa từ tạo đơn bào đến cây hoa rực rỡ, ta càng thán phục sức sống và khả năng thích nghi của tự nhiên. Sự đa dạng của thực vật là minh chứng cho quá trình tiến hóa lâu dài, vượt qua biết bao thử thách của khí hậu và môi trường. Bảo vệ thực vật là bảo vệ nền tảng sự sống và tương lai của loài người. Mọi hành động nhỏ như trồng cây, giữ gìn rừng hay sử dụng tài nguyên hợp lý đều góp phần duy trì sự cân bằng sinh thái cho thế hệ mai sau. Thế giới xanh là di sản quý giá mà chúng ta cần gìn giữ. Nếu mất đi sự đa dạng thực vật, chúng ta sẽ đánh mất cả sự sống và vẻ đẹp của hành tinh này. Hành trình của thực vật là câu chuyện kỳ diệu về sự sống trên trái đất, nhắc nhở chúng ta về mối liên kết bền chặt giữa con người và thiên nhiên, cũng như trách nhiệm bảo vệ hành tinh xanh cho tương lai.